Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của Hascam. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bình luận một chút về bản đồ Epic mùa San Francisco trong tháng 9 và đầu tháng 10 năm 2024. Xem chúng ta sẽ dự đoán như thế nào về tình hình hiện tại của chiến trường Warpath trong trò chơi game này nhé. Ok. Rồi, sáng ngày hôm nay là ngày 26 tháng 9 năm 2024, chúng ta đã có một thông tin về bảng đấu ở cấp độ Epic của bản đồ San Francisco, nơi mà rất nhiều các anh tài đã tụ họp về cái bản đồ này. Chúng ta xuất hiện thêm 3 cái nhân tố mới so với mùa giải Epic trước, đó là sự góp mặt của 2 đại diện đến từ S27 và một đại diện đến từ S5. Thì trước tiên thì chúng ta sẽ cùng đi review qua về tương quan lực lượng của tất cả các liên minh tham gia vào trong đợt Epic lần này. Rồi, đầu tiên là máy chủ S49, mình sẽ review từ đầu đến cuối để các bạn cùng xem. Chúng ta có một mức lực chiến là 57,5 tỷ trong tổng số 130 người chơi. Đây là một trong số những máy chủ trẻ nhất ở trong bản đồ cấp độ 4 mùa Epic lần này. Máy chủ thứ hai là S40, đại diện đến từ máy chủ 40 với 62,7 tỷ lực chiến, cũng đạt ngưỡng 130 thành viên. Máy chủ thứ ba là S36, có liên minh là FPKZ. Hiện tại thì liên minh này đang có 47,5 tỷ lực chiến trên tổng số 112 người chơi. Đại diện thứ tư là một đại diện đến từ máy chủ thứ 34, S3 Clan 300, 64,7 tỷ lực chiến trên tổng số 130 người chơi. Đại diện thứ 5 là KZK thuộc máy chủ S27 với 33 tỷ lực chiến cho 96 người chơi. Và máy chủ 27 cũng có một đại diện nữa là 27NT với 34,1 tỷ trên tổng số 92 người chơi. Và máy chủ S21, một trong số những máy chủ cựu ở trong mùa giải Epic với 66,4 tỷ và cũng có 130 người chơi. Và cuối cùng đại diện đến từ S5, một trong số những đại diện rất mới và thuộc từ nhóm máy chủ rất cũ, lực chiến là 25,4 tỷ trên tổng số 67 người chơi. Đây là tương quan lực lượng của tất cả 8 liên minh tham gia vào mùa giải Epic lần này. Và theo đánh giá của mình thì có lẽ là máy chủ S5 với đại diện là S05 đột xuất bị đưa lên cái vòng đấu Epic này thôi nhỉ. Chứ thực ra với cái số lượng người chơi ít như vậy thì có lẽ họ đang muốn né tránh cái đợt Epic này. Nhưng mà rất là xui cho họ khi mà nhà phát hành đã đưa họ lên mùa giải này để tham gia với các ông lớn ở trên này. Với những tương quan lực lượng như thế này thì mình cũng có nhận được thông tin từ các nhà lãnh đạo về việc phân chia các bên để tham gia vào mùa giải Epic lần này. Thì theo thông tin mình nhận được, 3 liên minh của các máy chủ mới hơn bao gồm S49, S40 và S34 bắt tay với nhau đấu với lại 5 liên minh thuộc các máy chủ cũ hơn bao gồm là S5, S21, 27NT, KZK và FPKZ. Đây là cuộc chiến 3 đánh 5 và mình cũng chưa rõ là sau này cuộc chiến này nó sẽ diễn ra như thế nào, nhưng mà với kèo đấu như thế này thì khả năng là cuộc chiến nó sẽ được diễn ra nhiều hơn và đem lại sự hấp dẫn nhiều hơn cho cấp độ Epic, thay vì là nhiều người chơi né tránh nó để đi các cấp độ vàng 1 và vàng 2 để tìm kiếm niềm vui. Rồi, với tương quan lực lượng như thế này, chúng ta sẽ cùng xem qua một chút về vị trí thực tế và trên bản đồ chiến đấu và cùng dự đoán một vài thông tin về vòng đấu 1 ở zone 1 và vòng đấu số 2 nhé. Ok, rồi, đây là vị trí ở trên địa đồ của chúng ta và phe 5 sẽ nằm ở một vế và phe 3 sẽ nằm ở một vế. Với cái vị trí như thế này thì thực tế ở trên bản đồ thì nó sẽ nằm ở vị trí như thế nào. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem qua một chút trên bản đồ thực tế thì cái lực lượng quân đội này sẽ bố trí ra làm sao. Phe 3 sẽ nằm ở góc dưới bên trái của bản đồ và phe 5 sẽ toàn bộ là nằm ở góc trên bên phải của bản đồ. Trong đó S34 sẽ nằm ở góc 9 giờ, S40 sẽ nằm ở góc 7 giờ và S49 UKR sẽ nằm ở góc 6 giờ, S21 nằm góc 11 giờ, S27NT sẽ nằm ở góc 12 giờ, S5 sẽ nằm ở góc 1 giờ, KZK sẽ nằm góc 3 giờ và FVKZ của S36 sẽ nằm ở góc 5 giờ.
Với cái vị trí xuất phát của các liên minh như thế này thì chúng ta rất dễ dàng để dự đoán cái cuộc chiến diễn ra ở vòng 1. Tuy nhiên cuộc chiến nó chưa diễn ra, nhưng mà đây tất cả là dự đoán cá nhân thôi. Rồi, chúng ta cùng phân tích một chút về các cái cuộc chiến sẽ diễn ra ở trong các ngày đầu tiên ở trên bản đồ San Francisco nhé. Đây là dự đoán cho vòng số 1. Với cái vị trí phân bố lực lượng như thế này thì mình sẽ dễ dàng dự đoán được là 27NT và S21 sẽ nhanh chóng đưa lực lượng của họ sang bên phía cánh trái để tiếp cận được S34 trong những giờ khắc đầu tiên của cuộc chiến. Do đó là S34 họ sẽ phải cố gắng là phòng thủ được hai cái cây cầu này, và thực tế là 3 cái vị trí điểm nghẹt ở cái vòng cung này. Và nếu như họ có thể phòng thủ được thì quá là một điều tuyệt vời. Nhưng mình đánh giá khả năng là cái sự phòng thủ này nó cũng không thể kéo dài được lâu. Có lẽ là sang ngày thứ 2 hoặc sang ngày thứ 3 thì S34 sẽ là thất thủ. Còn bên phía cánh phải còn lại thì Kazika của S27 cùng với kết hợp với FVKZ của S36 sẽ nhanh chóng chiếm được hai cái vị trí điểm nghẹt. Và ngay những giờ khắc đầu tiên của cuộc chiến thì mình đoán là FVKZ họ sẽ xây dựng cái đại bản doanh của họ ở đầu phía bên kia của cầu. Còn Kazika sẽ phải mất khoảng độ 45 phút để họ di chuyển quân đội của họ xuống phía nam. Còn UKR thì mình đoán là họ sẽ đưa quân lên cái cầu bên trên thay vì là tấn công trực tiếp vào nhà máy vũ khí của FVKZ, bởi vì mặc dù là nó gần nhưng mà điểm lợi thế của UKR nó sẽ không còn. Và nếu như mình là UKR thì mình sẽ đưa toàn bộ quân đội của mình lên đến vị trí của hai pháo đài và chiếm được cái đường vào hai pháo đài thì là tốt nhất. Tuy nhiên là với lực lượng của UKR khi mà phải đấu với cả hai liên minh thì mình đoán rằng là cái tỷ lệ thành công nó cũng không được cao lắm. Và ngay trong những cái giờ khắc đầu tiên của vòng đấu số 1 thì hai liên minh là S05 và S40 nhiều khả năng sẽ là những liên minh phải nằm ở vùng an toàn và đi farm, bởi vì xung quanh toàn là đồng minh rồi. Farm trong 7 ngày đầu tiên để tích lũy lương thực và thực phẩm cho cái cuộc chiến sau này. Nghe nó cũng có vẻ ổn nhưng mà thực tế có vẻ là nhàm chán. Với khả năng như thế này thì vòng đầu tiên các cái điểm nóng chính ở trên bản đồ sẽ là nơi mà diễn ra cuộc đấu của S34 chiến đấu với S21 và S27, hoặc là UKR đấu với lại FVKZ và Kazika ở các cái vùng mà đang nhấp nháy ở trên bản đồ. Đây là những cái điểm nóng mà mình suy đoán được là nó sẽ diễn ra ở 7 ngày đầu tiên trong cái bản đồ San Francisco này. Đó. Rồi, tiếp theo là những dự đoán dành cho vòng 2 thì với cái thời gian tích trữ lương thực 7 ngày đầu tiên khá là nhàm chán thì sau khi vòng pháo đài thứ nhất mở ra thì khu vực số 2 sẽ được mở liên thông và S05 cùng với S40 sẽ có thể tham chiến vào. Thế thì với như thế này thì các cái điểm chiến đấu chính của bản đồ này nó chỉ diễn ra ở trong hai cái khu vực nhấp nháy này ở trong vòng đấu số 1. Cho nên là nhiều khả năng là UKR cũng không thể tiến xa được, hoặc là S34 họ cũng không thể tiến xa hơn được. Thế thành ra là mình dự đoán rằng UKR họ sẽ phải đảo cánh sang bên phía cánh trái để hỗ trợ cho S34 cùng với S40 để đẩy lùi lại S21 và 27NT. Trong khi đó thì S05 họ hoàn toàn không có nhiều cơ hội để tham chiến, bởi vì là bên tay trái của họ là 27NT là đồng minh, cho nên là chắc là họ sẽ di quân xuống phía nam để hỗ trợ Kazika và FVKZ cùng tấn công vào UKR. Với cái phân tích như vậy thì nhiều khả năng địa đồ chiến thuật nó sẽ diễn ra giống như hình này. Hướng tiến công chính của các liên minh ở trong vòng số 2 nó sẽ diễn ra như thế này. Và từ ngày thứ 7 cho đến khi mà tòa nhà lô cốt số 1 mở ra để chúng ta có thể tiến vào vùng trung tâm thì mình nghĩ là cục diện của cuộc chiến nó sẽ diễn ra theo một cái chiều như thế này. Một nửa bên tay trái sẽ là phần do bên phe đỏ kiểm soát và một nửa bên tay phải sẽ là phần do phe xanh kiểm soát, và toàn bộ cái cuộc chơi nó sẽ diễn ra cân bằng và khả năng là sẽ phải đợi đến vòng đấu số 3 khi mà tòa nhà lô cốt mở ra và chúng ta sẽ xem ở vòng đấu số 3 này cuộc chiến nó sẽ diễn ra như thế nào. Thì đây là một trong số dự đoán của mình và mình nghĩ rằng khả năng này nó sẽ thành công rất cao. Còn cảm nhận của bạn như thế nào về mùa giải Epic lần này và với sự sắp xếp của các nhà lãnh đạo thì các bạn hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và mình rất mong muốn được lắng nghe những cái suy nghĩ của các bạn về cục diện của cuộc chiến ở trong vòng đấu Epic mùa giải lần này. Và các bạn có dự đoán gì nữa thì cũng hãy để lại ở phần bình luận. Ok, rồi còn bây giờ video clip xin phép được tạm dừng tại đây. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.